Tây Thi ơi, rồi chúng ta sẽ tay ngộ. Quân Việt sẽ vượt tiền đường về tận Cô Tô. Đại ca ơi, từ cổ chí kim rượu tiền đưa giai nhân dân trang sĩ. Nay các anh hùng rót rượu tiếng thuyền quyên, thuyền sẽ căng bồm đưa em về Ngô với Điện Ngọc Cung Son. Mà tưởng như chinh khắp đi vào xa trường máu lửa, hàng lao sầu nghiêng đầu đông đưa trong gió. Bao nhiêu người buồn cúi mặt tiễn đưa, chắc tại Tây Thi này không phải đang nữ kiệt anh thư, nên giữa hào khí ngất trời lòng nghe mềm đau xót. Đại ca ơi, giờ lưng chen tiễn đưa, đến bao giờ mới càng chung tay ngộ. Hay kẻ diệt người Ngô mình biệt nhau rồi. Tây Thi, rồi chúng ta tay ngộ, nhất định chúng ta sẽ có ngày tay ngộ. Tây Thi ơi, đại ca đã giữ trọn lời hứa trên bến tiền đường hôn đưa tiền. Giữa tiếng quân reo vượt ngàn nguy hiểm dục vô câu thiềm gầm Tây Thi khi trận chiến chưa tàn. Mười mấy năm thương nhớ giờ thương ngộ nghe một lần. Đường từ Việt sang Ngô nhớ thương xa dân, chỉ cách một thương thành mà sao tâm tẩm mê mồ xa. Cúi rạp người trên chiến mã huy mau, đáp sát quân binh giữa đường xa dốc hiểm. Nhìn Cô Tô chắp chờ trong biển lửa, chỉ sợ gương giáo vô tình không tiếc ngọc nghe thương. Mã ơi hãy đưa ta kịp đến nơi. Tây Thi ơi, sáng đợi chờ mười mấy năm xa cách chúng mình giờ tái ngộ. Mười mấy năm dài nhớ thương chờ đợi, dòng nước tìm đường dời dời tôi xa. Ta tưởng như nàng đang xôi bóng nước thái hồ, hận mình không ở Cô Tô để đêm đến dỗ giấc người mình yêu. Kìa lửa đã dương lên trên Cô Tô đài cao ngất, biết ta có còn đến kỷ thay không. Chiến mã ơi hãy dấn thân vào chốn lửa hồng, sông thành rước lụy cho ngã nàng gặp ta. Phạm đại ca của em đây. Cô bé hãy an lòng, đại ca đến đây vừa kịp lúc. Kìa lửa đã bốc cao, Cô Tô đài nghiêng ngả. Tây Thi, ta sẽ đưa nàng thoát dòng nguy hiểm.